Whatever harm an enemy may do to an enemy, or hater to a hater, an ill-directed mind inflicts on oneself a greater harm. Whatever harm an enemy may do to an enemy, or hater to a hater, an ill-directed mind inflicts on oneself a greater harm. Kinh Pháp Cú 42. Dịch nghĩa: cái hại của kẻ thù gây ra cho kẻ thù hay của oan gia đối với oan gia cũng không bằng cái hại của tâm niệm hướng về hành vi tà ác gây ra cho chính mình. Bất kể kẻ thù hại kẻ thù như thế nào. Whatever harm an enemy may do to an enemy. Whatever harm an enemy may do to an enemy. Whatever, whatever, đại từ, bất cứ điều gì. Harm, harm, cụm từ, do serious harm to, gây tổn hại nghiêm trọng tới, hoặc cause any harm, gây ra tổn hại. Enemy, enemy, danh từ, kẻ thù, cụm từ, be your own worst enemy, kẻ thù khủng khiếp nhất của chính mình. Chính sự không quyết đoán là kẻ thù khủng khiếp nhất của cô gái. Her decisiveness makes her her own worst enemy. Her decisiveness makes her her own worst enemy. Oan gia hại oan gia. Tâm niệm tà ác gây ra cho tự thân còn khủng khiếp hơn. Or a hater to a hater, an ill-directed mind inflicts on oneself a greater harm. Hater, hater, oan gia, kẻ thù. Ill, vừa có thể là tính từ, vừa có thể là trạng từ, với nghĩa ốm, hỏng, tính từ. Ill-directed, ill-directed, định hướng sai lệch, nhầm đường, tà niệm. Ill-concealed, ill-concealed, tính từ, sơ hở, để lộ. Inflict on, inflict on, động từ inflict thường kết hợp với giới từ on với nghĩa giáng, nệ, gây đau thương cho ai đó. Ví dụ, heavy casualties were inflicted on the enemy. Heavy casualties were inflicted on the enemy. Kẻ địch phải chịu vô số thương vong chết chóc. Whatever harm an enemy may do to an enemy, or hater to a hater, an ill-directed mind inflicts on oneself a greater harm. Whatever harm an enemy may do to an enemy, or hater to a hater, an ill-directed mind inflicts on oneself a greater harm.